cũng phải lâu lắm rồi thì anh em mình mới đi tham quan một công trình mà được phong cách tân cổ điển, đúng không? Đúng vậy. Nhưng mà phong cách tân cổ điển ở trong ngôi nhà này người ta lại đi kèm với cả chất liệu gỗ ốc chó. Xin chào, nhà em đã quay trở lại rồi đây. Ngày hôm nay thì Khánh Linh và anh Tiến Duy sẽ cùng dẫn mọi người đến với khu đô thị Gamuda Garden. Và trong chương trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau tham quan, review và trải nghiệm một ngôi nhà rất mới, được thiết kế, thi công và hoàn thiện bởi QPS Home. Mà ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm. Xin mời. Giới thiệu tới quý vị và các bạn thì ngôi nhà ngày hôm nay chúng ta sẽ có tổng diện tích lô đất rộng khoảng 200 m². Diện tích xây dựng một sàn ở bên trong sẽ chiếm khoảng 100 m². Còn lại sẽ là không gian sân vườn. Và dành cho những ai đang quan tâm thì sân vườn của căn nhà của chúng ta thì được thiết kế bởi Koi The Garden. Một khu vườn phải nói rất là đẹp mắt. Khi mà chúng ta sẽ có một hồ cá koi ở ngay vị trí này của sân vườn này, với rất là nhiều những cái tảng đá vân thạch và có cả thác nước nhỏ nhỏ nữa. Đúng rồi, có tiếng thác nước chảy róc rách nên là đứng ở trong không gian sân vườn này thì chúng ta sẽ có một cảm giác rất là thư thái và dễ chịu. Và khu vực sân vườn này thì mình đánh giá là cũng được thiết kế rất hợp lý khi mà nó có mái che và kính ở bên trên là kính màu đen. Do vậy là khi mà gia chủ có sinh hoạt ở dưới khu vực không gian sân vườn này thì cũng sẽ rất là yên tâm, đúng không? Không sợ mưa nắng. Và đi vào bên phía hông nhà thì chúng ta sẽ còn có một khu vườn nho nhỏ nữa. Phía bên này của sân vườn thì lối đi bên cạnh hông nhà như mọi người đang thấy cũng có được ốp đá, khiến cho chúng ta di chuyển cũng sẽ rất là dễ dàng. Và đặc biệt là những hôm nào mà trời mưa ấy, thì cũng không có lo là đất ở phía bên ngoài sẽ bị dính vào giày, rất là sạch sẽ. Trong những ngày mà thời tiết mát mẻ dễ chịu như hôm nay, gia chủ hoàn toàn có thể ngồi bên ngoài ăn bánh uống trà, đúng không? Dưới một không gian sân vườn rất là đẹp, rất là thoải mái và thư thái như thế này. Và vừa rồi là toàn bộ không gian sân vườn của ngôi nhà ngày hôm nay. Theo như đánh giá của mình thì không gian sân vườn này có thiết kế rất hợp lý và nó mang lại cảm giác rất là dễ chịu khi mà chúng ta đứng ở đây. Đúng vậy, và Khánh Linh cũng cảm thấy rất là ấn tượng với cái khu vườn được thiết kế phải nói rất là khoa học này. Và nếu như mọi người đang quan tâm thì có thể liên hệ đến Koi The Garden để có thể có cho mình cái khu vườn được thiết kế rất là đẹp tương tự như này nhá. Đúng rồi, trước khi vào nhà thì có một điểm mà mình đã thấy là nó rất hợp lý rồi này. Đây chính là tủ giày. Tủ giày thì sẽ được đặt ở phía bên ngoài của ngôi nhà. Do vậy là nếu như gia chủ mà có để giày ở đây thì nó sẽ không làm ảnh hưởng đến những cái không gian ở trong nhà. Đấy, cộng một điểm hợp lý. Cộng một hợp lý. Rồi, mời mọi người vào nhà. Đằng sau cánh cửa chính này thì sẽ dẫn chúng ta tới với không gian ở bên trong nhà. Và khu vực đầu tiên mà chúng ta đặt chân đến đó chính là sảnh ra vào của ngôi nhà ngày hôm nay. Với những ngôi nhà mà nó mang tinh thần sang trọng như thế này thì chắc chắn là sảnh ra vào là một cái không gian không thể thiếu được. Khánh Linh ấn tượng với một cái điều mà anh Duy vừa nhận xét, đó chính là sự sang trọng. Nó được thể hiện ngay ở phần sảnh ra vào. Và cái sự sang trọng đó nó đến từ những cái vật liệu ví dụ như là gỗ ốc chó. Như mọi người đang thấy, tất cả những cái hệ tủ ngoài này thì sẽ được sử dụng gỗ ốc chó. Và phần ở những cái kệ đồ decor này thì sẽ là những cái bộ phận vân nu rất là đẹp mắt. Đó, và để khi mà chúng ta đứng ở đây thì em mới có thể nhận ra được là cái kệ decor này cũng có kết cấu khá là hay nha. Bên ngoài thì sẽ là khung gỗ và những cái kệ này thì sẽ là đá. Từ gỗ ốc chó này rồi đến vân nu. Bên này còn là giấy dán tường nữa cơ. Giấy dán tường với họa tiết rất là đặc biệt. Đây, cái này cũng là hàng thửa riêng của cái công trình ngày hôm nay, theo như đơn vị thiết kế chia sẻ. Và các khán giả của nhà em thì cũng có thể nhận ra là gia chủ cũng đã rất là khéo léo và tinh tế khi mà đặt ở hai bên của hai cái kệ tủ này là những cái món đồ bằng gốm rất là tinh xảo với những cái đường hoa văn được vẽ bằng tay thủ công. Và cái việc mà đặt những cái bình gốm ở đây nó vừa tăng thêm cái vẻ đẹp mang hơi hướng cổ điển một chút cho tổng thể cả cái khu vực hành lang này nữa. Đúng rồi. Thì nếu như những ai mà cũng có những cái ngôi nhà tương tự như này ở khu Gamuda Garden ấy, thì mọi người hẳn đã biết là những cái ngôi nhà ở đây nó sẽ thường có một cái chiếc cột. Ban đầu nó chiếc cột chịu lực ở đây này, nó sẽ chỉ có một chiếc cột thôi chứ không phải là hai như thế này nhá. Và đây chính là cái phương án mà đơn vị thiết kế đã đưa ra để giải quyết cái việc là chúng ta chỉ có một chiếc cột ở đây thì nó sẽ hơi mất cân đối. Thì cái phương án đưa ra là họ đã trồng thêm một chiếc cột ở bên kia. Và hai chiếc cột này vô tình thì nó đã tạo ra một cái phần sảnh rất là sang trọng. Chúng ta vừa cùng nhau review và trải nghiệm. Đấy, một cách xử lý không gian rất là tinh tế phải không? Đúng vậy, và hai chiếc cột này lại chính là một cái đặc điểm rất là đặc trưng của phong cách tân cổ điển mà được sử dụng trong cả ngôi nhà này. Chính xác, đây. Rất hợp lý. Vào đây. Đây là một công trình được sử dụng
phong cách thiết kế chủ đạo là phong cách tân cổ điển. Cũng phải lâu lắm rồi thì anh em mình mới đi tham quan một công trình mà được sử dụng phong cách tân cổ điển, đúng không? Đúng vậy. Nhưng mà phong cách tân cổ điển ở trong ngôi nhà này người ta lại đi kèm với cả chất liệu gỗ ốc chó thì lại càng ít. Anh em mình làm ấy thì là gỗ ốc chó sẽ kết hợp với cả phong cách hiện đại, đúng không? Đấy, ít khi mà mình thấy cái công trình nào mà gỗ ốc chó lại đi cùng cả phong cách tân cổ điển, thì đây chính là một công trình như vậy. Và cái điểm nhấn đáng chú ý nhất ở trong cái không gian này mình nghĩ là một bộ sofa kích thước lớn và được thiết kế rất đẹp. Mời Khánh Linh ngồi thử. Thực sự là khi mà anh Duy nói là đây là một ngôi nhà được thiết kế theo phong cách tân cổ điển, vật liệu chủ đạo là gỗ ốc chó, thì em thấy là bây giờ em mới nhận ra là gỗ ốc chó được áp dụng vào phong cách tân cổ điển lại có thể hợp với mức như thế này. Quá hợp nhỉ? Quá hợp. Tại vì ấy, hai cái phong cách này, tức là hai cái trường phái, một là phong cách thiết kế tân cổ điển và gỗ ốc chó, nó sẽ đều có một điểm chung là nó rất là sang trọng. Đúng rồi. Đấy, thì khi mà kết hợp với nhau thì rõ ràng là yếu tố sang trọng nó vẫn sẽ được đảm bảo. Ngoài ra thì mình thấy là hóa ra là gỗ ốc chó đi cùng với phong cách tân cổ điển nó lại hợp đến như vậy nhỉ. Đây mọi người thấy không, từng cái đường nét mà được người ta thi công nó rất là mềm mại, rất uyển chuyển. Và cái này cũng là cái mà bài toán mà gia chủ đưa ra cho đơn vị thiết kế, tức là chị chủ nhà thì chị rất là thích một cái bộ bàn ghế theo phong cách tân cổ điển. Đấy, thế là đưa cho đơn vị thiết kế thì đơn vị thiết kế phải kết hợp làm thế nào để nó phải hài hòa với cả chất liệu gỗ ốc chó. Đẹp nó là một phần thôi, nhưng mà khi mà chúng ta ngồi ở trên này thì cũng sẽ cảm thấy rất là thoải mái, bởi vì là gỗ ốc chó mix với cả phong cách tân cổ điển lại đi kèm với cả da bò được nhập khẩu từ Ý, thì chúng ta ngồi trên này rõ ràng là sẽ đều cảm thấy rất là thoải mái, đúng không? Em thấy sao? Em thấy ngồi thì rất là thoải mái và bộ bàn ghế này thì có một cái thiết kế rất là đẹp mắt, từng cái đường cong rất là mềm mại, mà đặc biệt là không bị xến nha. Không bị xến. Phong cách tân cổ điển mềm mại, không hề xến một chút nào. Đúng rồi. Và khi mà chúng ta ngồi ở đây em mới nhìn thấy là cả một chiếc ghế trông bề thế như thế này mà cái chân ghế nó rất là thanh mảnh, đòi hỏi là cái sự thiết kế và thực sự là chỉn chu. Đúng rồi, Khánh Linh để rất là tinh tế nhé, không chỉ là cái phần chân ghế mà ở những cái phần mà gọi là thân ghế ấy, thì ở đây chúng ta sẽ có họa tiết của những cái bông hồng này, đây này. Rồi ở trên cái thành ghế ở đây nữa cũng sẽ là họa tiết của bông hồng. Cái này người ta sẽ khắc thô, xong rồi sau đó người ta sẽ vẫn phải đục lại bằng tay. Đấy, do vậy là những chiếc ghế ở đây gần như đều là những cái sản phẩm độc bản. Rất đẹp. Đi kèm với cả bộ sofa này thì nó sẽ là bàn trà. Bàn trà thì cũng được sử dụng cái đường vân nu, những cái đường vân nu, họa tiết vân nu để ốp ở trên mặt bàn như này, rất là đẹp luôn. Chiếc kệ tivi này thì cũng được gia công, cũng được thi công một cách rất là cầu kỳ và cẩn thận luôn. Đây này, mọi người sẽ thấy là có cái sự đồng bộ nhé. Ở đây người ta dùng chất liệu mặt kệ là đá này là đá thạch anh, có cái họa tiết đối xứng với nhau. Đây, thông qua cái đường chỉ này, đây thì nó sẽ bám theo cả cái đường chỉ này ở trên tường, nó tạo ra cả một cái khoảng tường trang trí ở trên này cũng được sử dụng chất liệu đá thạch anh này, và nó có một cái vân đối xứng rất là đẹp, phải không? Rất là đẹp mắt. Đấy, kết hợp với cả chiếc tivi này nó tạo ra một cái phần back tivi phải nói là rất nghệ thuật. Đúng rồi, và hai bên thì cũng có được kết hợp rất là khéo léo với cả hai cái vách gỗ, cộng thêm với cả chất liệu gương này, và có chạy led ở đằng sau này. Đúng rồi. Và để phù hợp với cả không gian ở đại phòng khách này thì đơn vị thiết kế cũng có tư vấn cho gia chủ sử dụng một bộ đèn chùm rất đẹp, mà anh nghe nói là bộ đèn chùm này cũng được sản xuất riêng. Tiếp tục di chuyển sang khu vực bên này thì đây sẽ là cái phần đại sảnh. Gia chủ sẽ bố trí một bình hoa lụa để trang trí, và với bình hoa lụa này thì nó sẽ tươi mãi mãi Khánh Linh ạ. Và phải nói là hoa lụa bây giờ đẹp nhỉ? Đẹp thật. Mê luôn. Làm rất là giống thật. Và đặc biệt là ở phần sảnh này thì mọi người sẽ thấy là có một cái phần mái, có một cái phần trần thạch cao được thiết kế theo kiểu hình tròn đồng tâm, rất đẹp, ánh sáng rất là dịu vừa phải, đúng không? Và nó sẽ bao trọn cái không gian phía bên dưới này, làm tăng cảm giác ấm cúng hơn khi mà chúng ta đang đứng ở phía bên dưới. Phía bên cạnh chúng ta sẽ có một cánh cửa, hệ thống cánh cửa rất là lớn để đi ra cái khu vực sân vườn ở phía bên hông nhà. Và đặc biệt nhé, như mọi người thấy thì đây chính là rèm can 2 lớp. Rèm can 2 lớp này là cũng là mới xuất hiện ở chương trình nhà ép này, và nó đặc biệt phù hợp với cả những không gian mà nó mang cái tinh thần gọi là sang trọng và nó điệu như là cái phong cách tân cổ điển đang được thiết kế ở trong ngôi nhà ngày hôm nay. Mang hơi hướng cổ điển một chút. Mang hơi hướng cổ điển và phải nói là rất đẹp nhỉ, cũng hiếm thấy ấy. Thì ngày hôm nay là giới thiệu với mọi người luôn, ai mà yêu thích phong cách này thì có thể áp dụng cái rèm can 2 lớp này xem như nào nha. Phía bên này chúng ta sẽ thấy sự xuất hiện của khu vực thang bộ nằm ôm trọn lấy thang máy ở chính giữa. Và thang máy thì cũng được thiết kế bề mặt bên ngoài rất là đẹp, khi mà đây sẽ là inox mạ PVD này, có cái màu vàng đồng, đúng không? Và nó hơi xước một tí. Nói chung là cái bề mặt này thì mọi người cũng đã thấy nhiều rồi, nhưng mà ngày hôm nay chúng ta lại thấy là được áp dụng ở công trình này một cách rất là hài hòa. Thang thì sẽ là thang lồng kính, do vậy là khi mà di chuyển ở bên trong ấy thì nó sẽ rất là thoáng. Ngoài ra thì bề mặt của thang máy cũng được sử dụng vẫn là chất liệu gỗ ốc chó,
Và chưa kể nhá, thì là cái phần thang bộ của công trình ngày hôm nay cũng có cái phần lan can được làm hết sức là cầu kỳ. Như ở đây chúng ta thấy là cái phần con tiện này cũng được tiện tròn này. Rồi ở đây nó cũng sẽ có những cái phần họa tiết mà bên đơn vị thi công đã phải rất là chăm chút thì nó mới ra được những cái con tiện, những cái lan can, thanh lan can nó đẹp như thế này. Công nhận trông rất là thanh thoát. Đúng rồi. Tại sao mà cái chương trình ngày hôm nay mọi người xem sẽ có cảm giác là chúng tôi nói hơi dài và hơi kỹ, bởi vì đây là một công trình được thiết kế theo phong cách Tân cổ điển. Và đã là phong cách Tân cổ điển ấy là phải làm tới, phải làm kỹ thì nó mới ra được cái màu. Còn nếu không ấy thì nhìn nó sẽ không được phù hợp với cả phong cách này lắm, đúng không? Thì xin mời mọi người đi tiếp vào trong này, chúng ta sẽ thấy cái không gian phòng ăn của gia chủ. Công trình có 4 phòng ngủ và chắc chắn là thi thoảng sẽ có nhiều thế hệ cùng nhau sinh sống. Thì do vậy là cái khu vực bàn ăn mà rộng rãi như này thì nó sẽ đáp ứng được cái nhu cầu của gia đình. Và khu vực phòng ăn này thì cũng sẽ có thể được kết nối liên thông với cả sân vườn phía bên ngoài. Khi mà chúng ta mở cánh cửa trượt này ra thì có thể ngồi trong nhà dùng bữa nhưng vẫn tận hưởng được không khí mát lành phía bên ngoài. Chúng ta sẽ view kỹ hơn một chút, sẽ zoom kỹ hơn một chút vào bộ bàn ăn này. Thì như mọi người thấy nhé, bàn ăn có bề mặt cũng vẫn được sử dụng chất liệu là vân nu này. Nó có cái thiết kế đối xứng, cái đường vân nó đối xứng nhau, nhìn rất là đẹp. Cả những cái chi tiết nhỏ nhỏ như là đường nẹp inox ở đây này, cái đường viền inox ở đây này cũng được đơn vị thiết kế người ta chăm chút rất là cầu kỳ. Bởi vì nhá, Khánh Linh bình thường Khánh Linh sẽ thấy là để mà làm ra được những cái đường viền này thì nó sẽ là những cái đường nối, một đường thẳng, xong đến đây người ta cắt, lại nối một cái đường nhỏ nhỏ, xong lại cắt, xong lại nối. Nhưng mà ở đây nhá, không thấy một cái đường nối nào cả, không thấy một cái mối nối nào cả. Bởi vì sao? Thế người ta làm như nào ạ? Bởi vì người ta cắt cả một cái tấm inox lớn như thế này, xong người ta chỉ lấy mỗi cái đường viền, xong người ta lên người ta cắm vào đây. Còn đâu là cái tấm lớn kia chưa chắc đã bỏ, sẽ dùng một cái khác. Nhưng cho thấy là gì? Cho thấy được cái mức độ gọi là chịu chơi, và cũng là cái mức độ mà gọi là chăm chút khách hàng của đơn vị thiết kế. Nhưng mà qua đây mới thấy được là một phần nào đấy cá tính của cả gia chủ và cả những kiến trúc sư, và bên cạnh đấy là một cái sự kết hợp rất là hài hòa. Để mà bởi vì là họ hiểu rằng khi mà mọi người ngồi đây dùng bữa là sẽ ngồi trên cái bàn này và mọi người sẽ nhìn rất là tập trung vào những cái chi tiết trước mắt mọi người, và bao gồm cả những cái chi tiết, những cái đường mối nối ở đây. Thế nên là họ phải làm kỹ là đúng rồi. Đúng rồi. Đấy, nhắc lại mọi người nhé, là bình thường với những cái đường viền mà nó có cái kích thước lớn như thế này, đúng không? Không phải là lớn nhưng mà nó sẽ dài nó quanh cả cái bàn ăn. Thì thường thường là sẽ là có những cái mối nối, nhưng mà với bàn ăn này là không có mối nối, người ta cắt từ một tầng to đặt lên giường. Mình thấy là bên này thi công là cũng đỉnh chóp đấy chị nhỉ? Đỉnh chóp. Rồi ngay cả những chiếc ghế này nữa này. Đây, những chiếc ghế cũng được làm bằng chất liệu gỗ ốc chó, và nó có những cái chân ghế rất là mềm mại. Cái phần thành ghế này cũng được thiết kế rất đẹp. Nhưng mà ngoài ra ấy, cái phần mà quan trọng nhất ấy, thì khi mà em ngồi đến đây em vẫn sẽ phải cảm thấy được cái mức độ êm ái và dễ chịu, đúng không? Để mình dùng bữa cho nó ngon. Và ngồi đây thì cũng có thể quan sát được là phía góc bên này của phòng ăn sẽ là một khu vực bàn đảo nho nhỏ, và đằng sau lưng anh Duy thì sẽ là tủ rượu. Thiết kế rất là hay. Thực ra nếu mà để nói thì đây nó sẽ là bàn đảo kiêm quầy pha chế, cũng như là có một cái chậu rửa ở đây nữa thì rất là tiện. Ở khu vực này thì gia chủ có thể là sau khi dùng bữa xong thì có thể pha trà. Thì khi mà pha trà thì mình đã có một cái chậu rửa ở đây rồi, có cả vòi nước lọc luôn, đấy rất là tiện. Đằng sau thì sẽ có khu vực tủ rượu cũng được thiết kế rất hợp lý. Khi mà gia chủ mời bạn bè về đây dùng bữa thì chỉ cần đi mấy bước thôi là có thể ra đây lấy rượu ra mời mọi người rồi. Chất liệu được sử dụng ở đây vẫn là chất liệu gỗ ốc chó. Đây chính là khu vực bếp trong căn nhà này của chúng ta, nhưng phải khá khen về mặt thiết kế. Khi mà chúng ta đã có một khu vực bếp riêng biệt rồi nhưng vẫn có thể ngăn cách với không gian bên ngoài bằng hệ cửa trượt này rất êm ái. Vừa ngăn mùi vừa cách âm, khi mà chúng ta ngồi ở những cái khu vực khác trong nhà thì sẽ không bị ảnh hưởng. Đúng rồi, đặc biệt là trong trường hợp mà nhà có khách, mình đang dùng bữa mà có cần phải nấu thêm món gì đấy, chế biến thêm món gì đấy thì chỉ cần đóng cánh cửa này lại này là khói này, là mùi đồ ăn nó sẽ không gây ảnh hưởng đến những cái không gian ở trong nhà. Vẫn có một không gian nữa phải cảm ơn sự xuất hiện của hệ cửa trượt này, nó mang đến cho không gian này sự riêng tư, sự tinh tế hơn. Đó chính là một phòng vệ sinh được đặt ngay ngắn ở trong này luôn. Tinh tế nhỉ? Đấy, tức là sao? Tức là khi mà chẳng hạn như mình đang ngồi ăn uống ở đây mà mình muốn sử dụng cái phòng vệ sinh này thì nó nằm ở đây thì nó sẽ tạo ra cái sự yên tĩnh và thoải mái. Mình đi vào đây mình sẽ cảm thấy là hai lớp cửa nó dễ chịu hơn, đúng không? Hơn là việc mà mình phải dùng phòng vệ sinh ở ngay cạnh đây, mình vào mình rửa tay thôi thì những cái tiếng nước hay là những cái tiếng mà ở trong phòng vệ sinh nó sẽ gây ảnh hưởng đến không gian ở bên ngoài. Thì đây chính là cái thiết kế rất là tinh ý, tinh tế của QBet Home dành tặng cho gia chủ ngôi nhà này. Và nếu như mọi người để ý kỹ thì sẽ thấy là tất cả những cái hệ tủ nó gần như là nó được gọi là thiết kế chuẩn từng ly từng tí một, để khi mà chúng ta đặt thiết bị vào ấy, không hề có một chút nét thừa nào. Anh như anh nhìn thấy không? Không thừa cũng không có, không thừa không thiếu, đúng không? Tức là làm phải nói là
Chính xác, gần như Chính là xác. 100% luôn nhỉ. Không biết là có đủ 100% không, nhưng anh nghĩ là cũng phải tầm 99%. Rồi, và như mọi người thấy thì ở trong khu bếp này chúng ta sẽ có đầy đủ thiết bị. Thôi thì thiết bị chúng ta sẽ không cần phải liệt kê ra quá kỹ nữa nhé, vì là nó không thiếu thứ gì cả. Nhưng mà đấy, quay lại câu chuyện là như Thành Linh nói, là bếp thì sẽ có rất nhiều tủ. Và có nhiều tủ như thế này thì nó sẽ giúp cho khu bếp lúc nào cũng gọn gàng, ngăn nắp như mọi người đang thấy. Và toàn bộ cái phần tủ bếp ở đây thì cũng vẫn sẽ là chất liệu gỗ ốc chó để nó thể hiện sự đồng bộ ở bên trong ngôi nhà này. Ngoài ra như chúng tôi vừa chia sẻ thì khu vực bếp này vẫn còn có một lối đi nữa để có thể đi thẳng từ hông nhà vào trong bếp này. Giả sử khi mà gia chủ mà có đi chợ về ấy, hoặc là có người giúp việc thì có thể đi cái lối đi bên hông nhà và đi vào đây, thay vì việc là chúng ta phải đi qua phòng khách và đi qua tất cả khách khứa đang ngồi trong nhà. Rất là hợp lý. Đấy, có rất nhiều điểm mà mọi người có thể áp dụng vào sau khi xem chương trình ngày hôm nay nhé. Chúng tôi đánh giá đây là một công trình được thiết kế phải nói là tinh tế và nó rất hợp lý đấy. Vừa rồi là những không gian ở dưới tầng 1 của ngôi nhà này. Trên tầng 2 chúng ta sẽ còn có sự xuất hiện của những phòng ngủ mà ngay bây giờ nhé sẽ giới thiệu với mọi người. Wow, thưa quý vị và các bạn, phải nói là thang máy của công trình này hoạt động rất êm ái. Và khi mà chúng tôi di chuyển ở trong khu vực thang máy này ấy, thì mình thấy là nó thoáng nữa, bởi vì thang lồng kính mà. Chưa kể lồng thang cũng được thiết kế rất là đẹp. Và bước ra bên ngoài thì ngay bây giờ chúng ta đang có mặt ở tầng 2 của công trình ngày hôm nay. Và theo yêu cầu đặc biệt của gia chủ thì toàn bộ tầng 2 rộng 100m² này sẽ dành chọn cho không gian sinh hoạt riêng của gia chủ là phòng ngủ master. Wow, và đứng đây thì em cũng có thể nhận ra được là tất cả những cái món đồ nội thất trong ngôi nhà này thì đều được hoàn thiện một cách rất là tinh xảo. Ví dụ như là cái bàn này, từng cái đường nét này đều rất là mượt mà nhá. Đúng rồi. Cái chân bàn thì cũng có được sơn một lớp sơn vàng nhũ rất là đẹp mắt. Đúng rồi. Và đây cũng là minh chứng cho thấy là khi mà chúng ta mix giữa phong cách thiết kế tân cổ điển đi kèm với chất liệu gỗ ốc chó thì nó lại vẫn rất là hợp. Đẹp nhỉ. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau khám phá phòng ngủ master của gia chủ. Có một chi tiết nhỏ thôi nhưng mà mình để ý là xuyên suốt trong công trình này nhé, thì toàn bộ cửa thông phòng sẽ được sử dụng gỗ ốc chó. Đây cũng là một chi tiết nhỏ nhưng mà cho thấy được mức độ đầu tư của gia chủ dành cho ngôi nhà của mình. Rồi, đi vào bên trong không gian phòng ngủ master này thì đầu tiên chúng ta sẽ có một cái không gian rất là rộng rãi. Ở trung tâm của phòng ngủ chắc chắn rồi sẽ là một chiếc giường có kích thước khá là lớn. Nhưng mà điều mà làm chúng tôi ấn tượng ấy, thì ngoài cái thiết kế rất đẹp của chiếc giường này ra nhé, nó cũng được sử dụng chất liệu gỗ ốc chó này, nhưng mà nó vừa có sự kết hợp giữa gỗ này, da này, cho nên là cái chiếc giường này nó phải nói là ngoài cái chuyện nó đẹp ra thì khi mà chúng ta nghỉ ngơi trên chiếc giường này, tựa lưng vào đây chẳng hạn, xem tivi ở kia thì nó cũng sẽ mang lại cảm giác rất là thoải mái. Và không biết là Khánh Linh có đang suy nghĩ giống anh không, nhưng mà cái phần vách trang trí ở đầu giường cũng là những cái chi tiết mà rất đáng chú ý ở trong không gian này, đúng không? Phải nói là rất ấn tượng khi mà có sự kết hợp vật liệu một cách rất là thú vị. Chúng ta sẽ có nỉ nhung này được ốp ở ngay đằng sau phía tựa đầu giường này. Hai bên sẽ là hai cái tấm gỗ rất là lớn với những cái đường vân cực kỳ là đẹp mắt. Đây nhá, như mọi người quan sát thì mình cứ nói là tinh tế, các thứ đẹp, không biết là ở đâu ra, nhưng mà đây này, nó là những cái chi tiết rất là nhỏ. Nhưng nếu như mọi người để ý kỹ một chút thì cái phần vách trang trí này, ngoài cái vân nu ở đây ra thì hai cái tấm ốp ở hai bên cũng là gỗ tự nhiên, nó đồng tâm, cái tâm của nó ở đây và nó tỏa ra những cái đường vân sọc như thế này. Và cái đường vân này người ta lại không đặt ở chính giữa, không đặt ở đây, mà đặt hơi xuống dưới phía này một chút, ở ngang cái phần thân đèn. Thì tức là sao, khi mà chúng ta mở đèn lên ấy là có cảm giác những cái đèn nó tỏa ra cái vầng hào quang ở phía sau giường. Và người ta đặt đối xứng hai bên là có hai cái phần vách được thiết kế tương tự nhau và nó rất đẹp, và nó là rất đẹp, đúng không? Đúng là như vậy. Và đứng ở đây thì Khánh Linh cũng thấy là thiết kế ánh sáng trong ngôi nhà này cũng rất là hợp lý. Khi mà từng vị trí thì đều có sự tính toán một cách cẩn thận. Đây này, cửa gió điều hòa cũng đặt hai bên giường, nên là nó sẽ không gây ảnh hưởng đến những người mà đang nằm ở trên giường ngủ. Đấy, đèn cũng thế, không dọi thẳng vào mắt. Rất dễ chịu. Sẽ là một không gian rất thú vị ở ngay bên cạnh Khánh Linh. Đây chính là chiếc cửa giấu khuôn. Đấy, nó cũng có được trang trí cả phào chỉ nữa. Và đằng sau cái cửa này thì dẫn chúng ta đến một không gian rất là yên tĩnh của gia chủ, nơi mà gia chủ sẽ ngồi đây để làm việc. Trang trí vân nu ở trên mặt bàn này. Ngoài ra thì để tăng thêm cái sự tinh tế cho chiếc bàn này thì bên đơn vị thiết kế có ốp da ở phía bên ngoài nữa. Da thì có họa tiết hình quả trám. Mày rất là đẹp. Quá đẹp nhỉ? Đẹp nhỉ? Đấy, mọi thứ ở trong ngôi nhà này tuy là phong cách thiết kế tân cổ điển nhưng mà nó vẫn sẽ được tiết chế để làm sao nó mang lại cái không khí rất là thoải mái, rất nhẹ nhàng, rất dễ chịu, rất lịch sự khi mà chúng ta đứng ở trong không gian này. Đây, tiếp tục có một bức tranh nữa. Phải nói là gia chủ cũng lãng mạn, cho nên là rất nhiều khu vực không gian ở trong ngôi nhà này là được treo tranh. Ở trong cái phòng này nhá, tuy là nó nhỏ thôi, nó yên tĩnh nhưng mà nó vẫn đảm bảo sự thông thoáng, bởi vì là nó có một cái ô cửa ở đây. Theo như chia sẻ của gia chủ thì họ có trồng thêm một cái bưởi phía bên ngoài nữa,
Cho nên là vào những ngày mà gia chủ ở đây làm việc ấy, hoàn toàn có thể mở cánh cửa này ra để hương bưởi ở ngoài kia bay vào đây ngào ngạt quanh căn phòng này. Tức là gì? Cuối cùng là chúng ta sẽ có một không gian vừa đủ yên tĩnh để làm việc, có cả tiếng chim hót líu lo nhé, mà lại có cả cái mùi hương thiên nhiên, mùi hương hoa bưởi nó bay vào trong căn phòng này nữa, thì rõ ràng là yếu tố cảm xúc nó mang lại rất là lớn. Đúng là qua đây mới có thể thấy là gia chủ là những người rất là tinh tế và yêu cái đẹp nữa. Đúng rồi. Vì anh Duy có nói là phòng ngủ master chiếm trọn một sàn của căn nhà này, vậy thì mọi người hãy thử đoán xem đằng sau cánh cửa này sẽ là gì. Nếu như không kịp đoán thì đây chính là phòng thay đồ nha mọi người nhé. Cái phòng ngủ này nó sẽ rộng khoảng 100 m², do vậy là cái không gian nào ở trong phòng ngủ này nó cũng sẽ có diện tích rất là rộng và rất thoải mái. Thì vừa rồi là phòng ngủ này, phòng làm việc đều có ô cửa, đều rất thoáng đúng không? Thì phòng thay đồ cũng không phải là ngoại lệ. Trong phòng thay đồ này thì chúng ta sẽ có rất nhiều tủ để quần áo này, có một tủ phụ kiện ở đây nữa. Và chắc chắn rồi, trong phòng ngủ master thì không thể thiếu được một phần rất quan trọng, đó chính là phòng tắm, phòng vệ sinh khép kín. Đúng rồi. Nhưng mà có lẽ là Khánh Linh phải gọi đây là spa tại nhà, bởi vì chúng ta có một phòng tắm quá tuyệt vời. Tại sao Khánh Linh lại nói như vậy? Tại vì đây là một cái phòng tắm, phòng vệ sinh khép kín mà có một cái diện tích rất là lớn, tương đương như là một phòng ngủ thông thường rồi, và sẽ có rất là nhiều ô thoáng này, có cả một cánh cửa để có thể bước ra phía ban công ở bên ngoài. Đúng rồi, nhưng mà mình thấy là ngoài cái sự rộng rãi và thông thoáng thì ở khu vực phòng tắm này nó còn có rất đầy đủ luôn, không thiếu thứ gì cả. Chúng ta sẽ có 2 bồn rửa mặt, 2 gương điện để soi này, đấy, bàn cầu thông minh này, và khu vực buồng tắm sẽ được tách biệt riêng bởi hệ thống vách kính này thì nó sẽ rất là đảm bảo vệ sinh. Ngoài ra nhé, thì ngay bên trong cái khu vực bàn cầu vệ sinh này cũng sẽ có một cái ô cửa nữa để tăng sự thông thoáng cho cái khu vực chức năng đặc biệt này. Rồi, ngoài ra thì ở đây chúng ta sẽ có một phòng xông khô để đảm bảo được là gia chủ nếu như mà mệt mỏi hay là hôm nào mà cần thư giãn thì có thể ngồi vào đây xông khô, đấy, không phải đi spa bên ngoài. Đây cũng chính là lý do mà tại sao Khánh Linh ví von phòng tắm này nó giống như là một cái phòng spa mini tại gia vậy, đúng không? Phòng tắm còn có thêm một chiếc bồn tắm được đặt ở vị trí nền được tôn lên như thế này, thì nó giống như là một cái không gian rất là trang trọng, rất đặc biệt ở trong khu phòng tắm này, như kiểu là nhân vật chính đứng ở trên sân khấu. Bồn tắm của thương hiệu rất là cao cấp này. Ở bên này thì chúng ta sẽ có một cái tấm vách được trang trí bằng đá tự nhiên, cũng có đèn led hắt ra này. Và bởi vì đây được coi là spa tại gia mà spa sẽ có người ra người vào, thế nên là cái hệ thống cửa trong cái phòng tắm này cũng rất là thú vị nhá. Chúng ta sẽ có cửa để có thể kết nối với cả không gian phòng thay đồ cũng như là phòng ngủ, và có một cánh cửa để có thể đi thẳng ra phía lối cầu thang. Đúng rồi. Đây bởi vì cái bố cục ban đầu của nó thì nếu mà thông thường thì đây sẽ là phòng ngủ, đúng không? Nó sẽ có cửa đi ra thang máy. Nhưng mà việc người ta bố trí đây là một cái phòng tắm, thế nên là đây cũng sẽ là cửa thôi. Và bình thường ấy thì anh tin là cái cánh cửa này nó sẽ khóa lại để làm gì, để cho chủ nhân là chỉ có thể sử dụng cái cửa từ phòng thay đồ bước vào đây thôi, đúng không? Còn ai mà đi từ thang máy mà nhỡ có lạc thì không thể mở cánh cửa này để mà bước vào đây được. Thế cho nên nó vẫn là một không gian mà phải nói là tuyệt đối riêng tư. Đấy. Lên tới tầng 3 của công trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có một không gian được chia thành 3 phòng ngủ chính là phòng ngủ của ông bà này, phòng ngủ của con gái và phòng ngủ của con trai của gia chủ. Thì đây chính là phòng ngủ dành cho con gái của gia chủ này. Vì đây là phòng ngủ dành cho con gái của gia chủ, thế nên là cũng đã được ưu ái khi mà chúng ta sẽ có một phòng tắm, phòng vệ sinh khép kín riêng ở góc bên này. Và bên này thì sẽ là một khu ban công nho nhỏ. Và như mọi người đang thấy thì trong phòng này thì tất cả những cái tông màu nó cũng đã tươi sáng hơn, nhẹ nhàng hơn. Từng cái chi tiết gỗ óc chó thì nó vẫn có, nhưng mà nó sẽ chỉ là những cái đường nét nhấn nhá thôi. Nó không phải đóng vai trò chủ đạo như là những không gian khác nữa. Đúng rồi, gam màu nó sẽ tươi sáng hơn để phù hợp với lứa tuổi. Nhưng mà nó vẫn sẽ giữ lại những cái ngôn ngữ thiết kế chủ đạo ở trong ngôi nhà này, đó chính là cái yếu tố tinh tế này, và thực sự rất là kỹ, rất là tỉ mỉ. Phải nói là xuất sắc đấy, không biết là những không gian phòng ngủ khác thì như thế nào nhỉ? Còn đây, bên này sẽ là phòng ngủ dành cho ông bà. Chắc là ông bà cũng thi thoảng mới lên và ở lại thôi, nên là phòng ngủ này thì nó cũng sẽ có diện tích cũng vừa phải, không quá rộng. Tuy nhiên thì nó vẫn rất là đầy đủ. Mình rất là thích ở trong công trình này thì dù là phòng nào nhé, phòng vệ sinh hay là những cái khu vực nho nhỏ mà gia chủ có thể là ít sử dụng đến, nhưng mà nó vẫn sẽ có một cái sự thông thoáng nhất định. Đây, ngay cả cái căn phòng này chúng ta có đến tận 2 ô cửa sổ để không khí có thể lưu thông ở trong một không gian nhỏ gọn như thế này. Nhưng thiết kế thông minh thật. Ở không gian này thì chúng ta sẽ có một phòng vệ sinh. Phòng vệ sinh này thì có kích thước không nhỏ nữa nhá, phòng kích thước lớn đấy, để dành cho ông bà cũng như là người con trai của gia chủ. Rồi, mời Khánh Linh vào phòng ngủ này. Phòng ngủ này nó sẽ là phòng ngủ con trai của gia chủ. Thì ở trong phòng ngủ này mọi người thấy cái gam màu của nó cũng có khác biệt một chút so với phòng ngủ con gái của gia chủ nhỉ. Đấy, cái gam màu nó cá tính hơn, mạnh mẽ hơn, nam tính hơn, nhưng mà nó vẫn rất là đẹp. Ở trên thì chúng ta vẫn sẽ còn khu vực tầng 4 với những phòng chức năng đặc biệt mà ngay bây giờ nhé, sẽ dẫn mọi người lên để xem. Xin mời. Hoa quả đâu em? Mở bia đi. Ok.
bực mình đấy à. Nói đùa một chút vậy thôi. Ngay bây giờ thì chúng ta đang có mặt ở trên tầng 4 của ngôi nhà ngày hôm nay. Ở trên tầng 4 thì ngoài khu vực phòng thờ này, sân phơi hay là phòng giặt ra thì chúng ta có một không gian rất đặc biệt của gia chủ. Đây chính là phòng hát, phòng giải trí, được thiết kế rất cẩn thận luôn. Chúng ta sẽ có toàn bộ phần trần với cả phần tường sẽ được đặt những cái tấm tiêu âm. Những tấm tiêu âm này thì sẽ có nhiệm vụ đặc biệt là giúp cho không gian này nó cách biệt với cả những cái không gian khác, không gây ảnh hưởng khi mà gia chủ đứng ở trên này hát hò hay là giải trí. Bởi vì sao? Nó được trang bị một cái dàn âm thanh rất khủng, âm thanh vòm này, 4 loa công suất lớn, cho nên nếu mà không làm tiêu âm kỹ thì là những không gian khác nó sẽ bị ảnh hưởng ngay. Đúng rồi, tuy là căn phòng này thì có được thiết kế về tiêu âm một cách rất là kỹ càng, nhưng mà để đảm bảo được sự thông thoáng thì đằng sau những cái tấm tiêu âm này vẫn là những ô cửa. Đấy, và nó là một thiết kế rất hay. Hay không? Hay. Đấy, mọi người cứ nhìn cái kiểu là nó kín lắm đúng không? Đúng nó rồi. bí đúng không? Nhưng mà không phải, nó vẫn sẽ có những cái sự thông thoáng nhất định. Bởi vì là đâu phải lúc nào mình cũng ở trong phòng này để mình sử dụng đâu, cho nên là những cái lúc mà không sử dụng đến thì có thể là mở cửa ra để cho nó thông thoáng đúng không? Nó đỡ bị mùi. Đó, và ở phía trên trần thì mọi người sẽ thấy là trần sao cũng được bố trí rất đẹp, rất hợp lý luôn. Đấy. Khi mà chúng ta ở trong phòng này mà tắt điện đi thì đây chính là cái điểm nhấn của cả một cái căn phòng này. Đây là cái xe đẩy để có thể Catering. để rượu, để đồ rượu. mà đơn vị thiết kế và thi công cũng có làm riêng cho gia chủ. Mà nó vẫn là gỗ ốc chó nha. Đây, đấy, rất rồi đẹp. bàn này cũng vẫn là bàn gỗ ốc chó này, vẫn là mặt bàn là họa tiết là vân nâu. Đấy, nó có một cái sự đồng nhất từ tầng 1 cho đến cái khu vực cuối cùng này của công trình ngày hôm nay chúng tôi giới thiệu với mọi người là phòng giải trí. Và vừa rồi chúng ta đã vừa cùng nhau tham quan, review và trải nghiệm một công trình tại Gamuda Garden ở tại Hà Nội. Công trình ngày hôm nay thì được thiết kế, thi công và hoàn thiện bởi UPS Home kết hợp với Koi The Garden. Không biết là sau khi mà tham khảo xong công trình ngày hôm nay thì Khánh Linh thấy sao nào? Khánh Linh thấy đây là một công trình mà đã thay đổi rất là nhiều suy nghĩ của em về phong cách tân cổ điển này, cũng như là gỗ óc chó. Tại vì trước giờ em khi mà em nghĩ đến phong cách tân cổ điển này và vật liệu gỗ óc chó thì em thường nghĩ đến một cái gì đấy nó hơi nặng nề một chút, nó hơi kiểu rườm rà một chút. Nhưng mà sau công trình ngày hôm nay thực sự Khánh Linh thấy rất là bất ngờ. Tại vì đây sẽ là một cái sự kết hợp rất là hoàn hảo và rất là lý tưởng dành cho những ai mà đang yêu thích cái vẻ đẹp sang trọng này, có một chút gì đấy cổ điển nhưng mà lại rất là hợp lý và nhẹ nhàng. Đúng rồi, mình cũng hoàn toàn có chung quan điểm với Khánh Linh. Cũng phải lâu lắm rồi thì mới được tham quan một công trình có thiết kế theo phong cách tân cổ điển mix với gỗ ốc chó mà nó lại hài hòa hợp lý như này. Thì không biết là mọi người thấy sao về công trình ngày hôm nay? Mọi người hãy để lại comment ở phía dưới để chúng ta sẽ cùng nhau bình luận nha. Và nhé, thì rất cảm ơn ngày hôm nay mọi người đã bớt một chút thời gian quan tâm theo dõi chương trình của chúng tôi. Trong thời gian tới thì chúng ta sẽ gặp lại nhau với rất nhiều chương trình hay và đặc sắc. Và trong khoảng thời gian chờ đợi thì mọi người nhớ đăng ký để ủng hộ kênh anh em mình nha. Còn bây giờ vẫn như thường lệ, xin chào, cảm ơn và hẹn gặp lại. Bye bye.